Chào các bạn, nhân vật tiếp theo của ngày hôm nay là một dòng son mới nhất của Eclipse. Dòng son kem lì gồm có 5 màu với thiết kế đơn giản nhưng khá sang trọng. Chúng mình cùng bắt đầu luôn nhé. Bộ sưu tập lần này gồm có 5 màu, nhưng nhìn tổng thể thì cả 5 màu gần giống nhau. Vẫn là những sắc đỏ, hồng cam đậm quen thuộc. Giá hãng có hứa hẹn chất son mềm mượt và độ bám rất cao. Và theo cảm nhận của mình thì đúng là như vậy. Son cực kỳ bám nhưng vẫn mướt và mềm môi. Đây là màu đầu tiên, 01 Sugar Coral. Màu 02, Camellia cam san hô rất nổi bật. Chất son tiệp vào môi ngay lần quệt đầu tiên và không làm lộ rãnh môi, vẩy ra chết. Đây là màu 03 Diva Pink. Như các bạn thấy thì son mới đầu sẽ bóng nhẹ như son bóng vậy. Nhưng yên tâm nhé, vì 5 đến 10 phút sau, son sẽ tiệp vào môi và trở nên lì, nhưng vẫn không hề làm khô và căng môi. Thiết kế của cây son có đầu bông rất tiện lợi và cũng rất mềm. Lớp trên môi nhẹ nhàng chứ không bị cứng. Đây là màu 04, Aurora Red. Tuy là son kem lì nhưng khi ăn uống, son vẫn sẽ dính vào cốc, bát. Khi ăn xong, son vẫn bám trên môi, chứ không bị trôi tuột đi nên các bạn đừng lo nhé. Như các bạn thấy, trên hình thì son rất bám khi dùng giấy thấm. Và son lì hoàn toàn rất đẹp, mịn như nhung. Màu 05 Cherry Red hơi giống màu 04 nhưng đậm hơn một chút. Màu này có base hồng nên đều chấm nhẹ và lóng môi và tán đều ra sẽ cho một màu hồng đậm rất đẹp. Vì là son kem lì nên các bạn chú ý bảo quản son với điều kiện tốt để son không bị khô nhanh nhé.